mục Tiếng Thơ. Xin trân trọng kính mời các quý vị cùng lắng nghe thi phẩm của tác giả Lê Văn Sĩ, bài thơ Đi Tìm Lời Du, được thể hiện qua giọng ngâm của nghệ sĩ Minh Khương. Cuộc đời bay bổng cánh chim, khi xem sóng vỗ, khi nhìn chân mây, ngang dọc khắp chốn đâu đây, bốn phương rong ruổi đông đầy nước non. Trở về quê cũ lối mòn, là nơi mẹ cò con năm nào. Lời ru vang xa ngọt ngào, bay vào cửa phố, bay xa cánh đồng. Mong con vượt qua núi sông, bay trên thảm lúa ruộng đồng bao la. Mong con tới khắp nẻo xa, bát cơm manh áo, phóng ba con tìm. Lời ru ngọn lửa trong tim, đi về quê mẹ để tìm lời ru. Qua bao xuân hạ đông thu, nhà xưa còn đó, lời ru xa vời. Nhìn xa cánh đồng xa xôi, đàn cò thấp thoáng ở nơi nào về. Bộn bề vàng bông, đèo như nước chảy xuôi dòng. Lời ru còn lại trong lòng.